Bột cà ri, cà ri, cà ri. Wow, các bạn nhìn này, thơm quá. Ok. Hello, xin chào các bạn, chào buổi sáng. Ui rồi sáng ra giọng khê quá. Ngày hôm nay thì Ninh đang ở nhà với bạn Hấu vào một ngày cuối tuần rất là đẹp trời. Thực sự là ngày hôm nay dù là mùa đông nhưng mà nắng nó lên rất là đẹp. Và mình đang xem một cái clip có tên là Eggs in Hell, có nghĩa là trứng trong địa ngục ấy. Nó là một cái món ăn mà người ta làm khá là dễ. Thì Ninh nghĩ là ngày hôm nay để tiếp hai bạn quay phim thì Ninh sẽ làm thử cái món này, bởi vì là ngày hôm nay thì sẽ không phải là hidden recipe để mà có một cái khách mời nào đấy hướng dẫn cho mình, nên là mình sẽ quyết định làm theo công thức của cái Eggs in Hell này. Và bây giờ thì hãy cùng vào bếp với Ninh nhá. Ok, và ngày hôm nay thì thật ra là Ninh đã chủ động quay cái món này từ trước rồi, nên là Ninh đã chuẩn bị nguyên liệu để có thể quay được món này. Đương nhiên thì dưa hấu sẽ không phải là nguyên liệu cho món này rồi, nên bây giờ chúng ta sẽ cùng thả bạn dưa hấu. Ôi trời, con yêu bố quá. Nên là bây giờ chúng ta sẽ cùng thả bạn dưa hấu xuống và khám phá xem là ngày hôm nay ở trong bếp của Ninh có những nguyên liệu gì để làm món ăn trứng trong địa ngục nhé các bạn nhé. Như mọi người đã thấy thì cái clip này thực sự là để mà làm được thì nó cũng khá là đơn giản với những cái nguyên liệu rất là dễ kiếm. Ví dụ như là ở đây cái quan trọng nhất là cái sốt cà chua. Bởi vì là món ăn trong địa ngục mà, thì địa ngục ở đây nó là kiểu đỏ lòm, mà đỏ lòm thì toàn là sốt cà chua. Nên là Ninh có mua cà chua bi. Chả hiểu sao mua cà chua bi, đáng nghĩa ra nếu mà làm nhiều thì mình nên mua cà chua to ấy. Nên là mình đã mua cà chua bi và mình sẽ chữa cháy bằng cách là mình sẽ cho thêm tương cà và làm cái sốt cà chua đấy. Thì đấy là cách làm sốt cà chua của mình. Sau đó thì Ninh mua thêm ớt chuông này, các bạn có thể dùng bất cứ cái loại ớt chuông nào, rau củ ấy. Hành tây cũng rất là quan trọng. Và chúng ta có thể hoàn toàn sử dụng xúc xích hoặc là bacon. Và quan trọng nhất là trứng, bởi vì là trứng trong địa ngục mà, đúng không? Ngoài ra chúng ta sẽ có thêm một số những loại gia vị khác. Thì bây giờ hãy cùng và theo Ninh vào bếp để làm cái món trứng trong địa ngục này nhá. Ok, bắt đầu với thái. Rửa cà chua. Ninh mới sắm một cái tạp dề mới, bởi vì đây không phải là series hidden recipe nên là ôi dồi ôi xinh quá này, nên là không thể đeo cái tạp dề kia được, làm màu quá các bạn ạ. Và bây giờ thì chúng ta sẽ thái nhỏ tỏi này, xong rồi hành tây và cà chua ra nhé. Cà chua Ninh sẽ xay. Các bạn có biết cách nào để có thể không cay mắt khi mà thái hành tây không? Là các bạn hay lấy một cái bọc thực phẩm ấy, nhưng không phải bọc vào đây đâu, bọc luôn vào mắt các bạn ấy. Thế là các bạn không bao giờ bị thấy cay luôn. Ninh thì đã quen với cái cay này rồi nên không sao đâu. Nói thế thôi các bạn ạ, vẫn cay mắt quá. Là các bạn hay lấy một cái bọc thực phẩm ấy, nhưng không phải bọc vào đây, bọc luôn vào mắt các bạn ấy. Bọc luôn vào mắt các bạn ấy. Bọc luôn vào mắt các bạn ấy. Nên thì đã quen với cái cay này rồi nên không sao đâu. Nói chung là lý thuyết với thực hành nó khác nhau nha các bạn. Nhưng mà Ninh có một cái cách để các bạn có thể chữa cay một xíu, đó chính là các bạn hãy đốt một cây nến. Và đặc biệt là nến thơm ấy, cho thơm căn phòng thì nó sẽ át lại mùi và nó cũng, cái tinh dầu nó cũng sẽ bớt đi nữa. Thì Ninh sẽ đặt một cây nến ở đây, như kiểu là nhà mất điện nhỉ. Ok, bây giờ thì Ninh sẽ thái, đây là ớt chuông. Ớt chuông thì có 3 màu, các bạn mua cái màu gì cũng được, bởi vì dù sao chúng ta cũng cho vào như một cái nồi lẩu thôi mà. Bỏ cái cuống này đi này. Chúng ta sẽ cũng thái hạt lựu nhỏ các bạn nha. Rồi đó, xong Ninh sẽ bỏ cái này đi. Lâu lắm rồi không vào bếp, ngại ngùng quá. Cái này thì mình không giữ được như hành tây các bạn ạ, mình vẫn phải thái cái này xong rồi mình lại thái nhỏ thôi. Hấu ơi, chia sẻ với các bạn một bí mật là Hấu rất thích ăn các loại rau củ, nên là nó chỉ cần ngửi mùi rau củ thôi là nó sẽ lại lao ra, không cứ là cứ phải thịt đâu các bạn ạ. Ok, vậy là Ninh đã sơ chế xong hành tây và đây là ớt chuông. Bây giờ chúng ta sẽ cùng chuyển sang cà chua. Với cà chua thì bởi vì là mình dùng cà chua bi nên là Ninh sẽ xay trực tiếp nó ra luôn, chứ không cần phải cắt nhỏ ra như nữa.
Thì Ninh nghĩ là bởi vì cái món này cà chua là chính nên chúng ta sẽ xay hết đi. Ok, Ninh nghĩ là cũng đã hòm rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ bỏ ra và cho tương cà vào. Nó sẽ thành sốt cà chua các bạn ạ. Như lúc nãy Ninh có chia sẻ ấy, thì các bạn có thể hoàn toàn úi giời ơi, các bạn hoàn toàn có thể dùng xúc xích hoặc là dùng thịt nguội. Ok, Ninh sẽ nghĩ là Ninh lấy 3 cây đi. Rồi, chúng mình sẽ thái lát nhỏ mỏng thôi. Chết rồi, hơi nhiều quá các bạn ạ. Thực sự là cái món này thì không phải dùng quá nhiều dầu để mà chiên, nên là chúng ta có thể sử dụng dầu ô liu thay thế để cho nó tốt cho sức khỏe hơn. Sau đó thì chúng ta sẽ cho tỏi vào để chiên cho nó thơm lên, phi cho nó thơm lên. Thơm quá. Sau đó chúng ta sẽ cho tiếp hành tây. Các bạn sẽ đảo hành cho đến khi mà cái hành nó hơi ngả vàng và không còn cái màu trắng trong, trắng đục nữa. Thì tức là ok. Và bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu cho ớt chuông. Cái ớt này thì nó nhanh chín hơn nên là chúng ta sẽ cho vào sau. Cho thêm xúc xích. Và cuối cùng chúng ta sẽ cho sốt cà chua ngập lên và cho thêm một chút nước nữa. Ok, và bây giờ thì anh sẽ trộn đều và sẽ để phủ một chút. Theo như trong cái clip mà Ninh có xem ở trên YouTube ấy, thì người ta sẽ không cho gia vị thêm mà chỉ ăn nhạt thế thôi. Nhưng mà mình nghĩ là ở trong đây có một cái tí gì mặn hết. Tương cà nó chỉ ngọt thôi nên là Ninh sẽ cho một chút muối. Ninh sẽ cho nửa muỗng muối này vào. Đó. Và bây giờ thì chúng ta sẽ để ủ một chút. Có nên cho tiêu vào không? Ok, Ninh sẽ cho một chút tiêu vào. Đây, hạt tiêu đây. Ninh mua cái này xong rồi mình chỉ cần mở nắp và chúng ta vặn thôi là nó sẽ ra được. Đó, nó đã xay luôn cho mình rồi. Mua cái này rất là tiện các bạn ạ. Lúc nãy thì mọi người có thể thấy là Ninh có cái túi bột cà ri nhưng mà Ninh quên cho vào. Và nếu mà nhà các bạn có bột cà ri thì Ninh nghĩ là hãy thử cho đi. Bởi vì là cái món này nấu nó hơi giống cà ri, nó chỉ là nhiều cà chua thôi. Thì mình cho cái này vào chắc chắn là cái hương vị của nó sẽ thơm và nó sẽ ngon hơn. Tuy nhiên thì cũng đừng cho nhiều quá nhé. Tại vì lúc nãy thì Ninh cũng có cho thêm cả muối nữa rồi. Ok, bột cà ri. Trong đấy là một gói nhỏ. Rắc tới rắc lui, phát hiện ra là đây các bạn ạ. Mình sẽ cắt cái gói nhỏ này ra và chúng ta sẽ cùng rắc vào trong nhé. Bột cà ri. Rồi, chúng ta sẽ trộn đều nó lên. Nhiều xúc xích quá. Thơm quá các bạn ạ. Cho thêm cái bột cà ri này vào thơm lắm ý. Vốn dĩ cà chua đun lên là đã rất thơm rồi. Em Hấu đang đứng nhìn kia kìa. Thèm quá hả con? Và chúng ta sẽ đun một lúc cho cái nước này nó cạn đi. Sau đó chúng ta sẽ đập trứng vào. Với cái món này thì như Ninh còn nói là nó hơi giống cà ri. Các bạn có thể ăn với cơm. Nhưng mà Ninh thì Ninh lựa chọn một cái gọi là sự lựa chọn khác. Đó chính là bánh mì. Và bây giờ chúng ta sẽ cho nó vào trong lò vi sóng và lò nướng. Và chúng ta sẽ nướng nó lên cho nó nóng giòn để chúng ta ăn cho ngon nhá. Cắt bánh mì thì các bạn hãy dùng những cái dao mà có cái lưỡi kiểu như thế này. Thì nó sẽ cắt được bánh mì dễ hơn. Và chúng ta sẽ cắt thật là dài cái miếng ra. Đó. Cái bánh mì này thì Ninh mua ở ngay ngoài chợ nhà Ninh cho các bạn. Rồi, mình sẽ cho vào trong. Ngon quá. Wow. Nhưng mà Ninh nghĩ là chúng ta nên đun để cho cái sốt cà chua này nó bớt loãng, nó đặc vào một chút. Sau đó chúng ta sẽ đập trứng vào là ngon. Ngon quá. Và sau khi mà sốt nó đã sánh lại rồi thì chúng ta sẽ đập trứng vào. Wow. Đó, một quả.
sẽ là 4 quả. Và để cho trứng chín thì chúng ta hãy dùng một cái nắp son, chúng ta đậy vào và nấu nó trong một lúc để cho nó chín. Và sau khi đó thì chúng ta sẽ mở ra, rắc thêm một chút phô mai lên. Đó, thì chúng ta đã hoàn thành được món ăn này rồi. Và trong lúc đấy chúng ta sẽ lấy... Thôi các bạn ơi, cháy bánh mì rồi. Sao thế nhỉ? Có lẽ là bây giờ Ninh sẽ phải lấy ra và Ninh sẽ cạo bớt nó đi cái phần cháy để chúng ta có thể ăn được. Không, nhưng mà cũng giòn lắm, chỉ là bị cháy thôi. Ok, Ninh nghĩ... ui, wow, thơm thế. Các bạn nhìn giống trong địa ngục không? Đỏ lòm. Bây giờ thì Ninh sẽ cho thêm một chút cái phô mai. Cái phô mai này Ninh mua trong siêu thị thì đã được bào sẵn thành sợi rồi, để có thể cho vào và nó sẽ là một cái lớp ngậy ngậy ở trên và nó còn đẹp nữa cơ. Đợi thêm 2 phút. Hello, hello, hello. Xong rồi đây, xong rồi đây. Ui, xong rồi đây. Wow, các bạn nhìn này. Thơm quá. Wow, thơm quá. Ok, mình sẽ cho thử ra đĩa nha. Đó. Thêm cái phô mai và nó ngậy ngậy các bạn ạ, mùi ngậy lắm. Wow. Vị vừa. Rồi, nên sẽ cắt cái quả trứng này ra nha. Wow. Trứng nó sắp well done rồi các bạn ạ. Nó thành medium rồi, trời ơi. Ninh muốn nó là cái lòng đỏ cơ, nhưng mà chắc là bởi vì để trong đây lâu quá nên là nó đã thành cái này rồi các bạn ạ. Đây, các bạn nhìn này. Nó đã thành chín ở trong và thành well done rồi, nhưng mà thực sự rất là thơm và ngon. Đây, Ninh sẽ ăn thử với cả một miếng bánh mì. Đây, sau khi Ninh cạo xong thì nó đã bỏ được cái lớp cháy này rồi. Ok. Ngon quá. Thực sự là mình phải cho một chút muối vào các bạn ạ. Thì cái sốt này nó mới đậm vị. Chứ nếu mà chỉ cho bột cà ri không thôi thì nó sẽ không ổn lắm. Ngon đấy. Ngon quá. Thực sự là nếu mà cái này mà mình có thật là nhiều các cái loại cà chua của chị Lý Tử Thất trong vườn chị Lý Tử Thất thì chắc là sẽ còn ngon nữa. Và bây giờ thì Ninh nghĩ là cái món này thì thực sự rất là dễ làm với các bạn tại nhà. Các bạn hoàn toàn có thể thử nghiệm. Gì không ạ? Thử nghiệm cái công thức này của Ninh để có thể làm ra được một cái món trứng trong địa ngục. Không, làm ra được cái món trứng trong địa ngục thật là đơn giản và dễ dàng tại nhà. Còn bây giờ thì rất cảm ơn các bạn đã theo dõi clip ngày hôm nay. Đừng quên like, share, subscribe và ấn vào nút chuông cạnh nút subscribe để không bỏ lỡ bất cứ một clip hay ho và thú vị nào nhé. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Bye. Nhớ là cho trứng để cho lòng đào một tí, đừng để kỹ như Ninh cho nó ngon nhé. Bye. Lúc nãy mình quên mất không bảo là các bạn hoàn toàn có thể cho thêm một chút cái lá, những cái lá thơm vào ấy, cái lá rau gia vị vào ấy, để cho cái món này nó thêm sức quyến rũ và hấp dẫn. Như một cái clip mình xem trên YouTube thì người ta còn cho thêm cả lá basil vào cơ, thì cũng có thể cho vào để chắc là nó sẽ ngon hơn. Còn bây giờ thì hết clip thật rồi, tạm biệt nhá.